trưng bày giảm 300.000 anh chị em mình ha. Rồi con này thì chuyên 2 ly 5 hỗ trợ 3 ly 2 cho mình là tầm 30 tới 40 que. Đây là em đang cầm trên tay sẵn que hàng 3 ly 2 để test cho anh chị em mình xem ha. Test là test que lớn luôn chứ không test que nhỏ ha. Thì đối với que 3 ly 2 nó đã kéo cỡ này thì 2 ly 5 không thành vấn đề nha. Đây. Đó, bắt mắt cực kỳ là nhạy luôn. Đó. Máy này là máy mới 100% nha, do trưng bày bị chạy nên em thanh lý thôi, vẫn bảo hành cho anh chị em mình là 18 tháng. Anh chị em mình có nhu cầu đầu tư thì liên hệ với Máy Móc Việt Nam Bình Tân ha.